Anh trai diễn viên Cao Minh Đạt qua đời, nhiều nghệ sĩ Việt đến tận nhà chia buồn. Trên trang cá nhân, diễn viên Cao Minh Đạt đau buồn thông báo anh trai qua đời vào ngày 30 tháng 8, hưởng dương 49 tuổi. Sau khi nhận được tin anh trai Cao Minh Đạt qua đời, nhiều sao Việt như Hoài Linh, Nhật Kim Anh, Kiều Minh Tuấn, Xuân Nghị gửi lời chia buồn ngoài ra nhiều đồng nghiệp như thân thúy hà đức thịnh hiếu hiền đạo diễn phương điền đã đến phiến tang lễ của anh trai cao minh đạt và chia buồn cùng gia đình sau khi tang lễ anh trai diễn ra diễn viên cao minh đạt cũng đã gửi lời cảm ơn đến đồng nghiệp bạn bè đã đến phiến và chia buồn cùng gia đình anh